Xin chào các bạn. Để những cây hoa phong lan luôn có được nhiều hoa nở, tươi đẹp và rực rỡ hơn, cây cần phải phát triển xanh tốt, rễ khỏe mạnh. Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản và dễ để những cây hoa lan đã bị khô héo, rễ đã bị hư, cây sẽ được phục hồi tốt hơn với những chiếc rễ khỏe mạnh. Các bạn sử dụng 3 thìa gạo có chứa rất nhiều vitamin B. Cho vào 1 lít nước. Và thêm 3 tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn, khử trùng, giúp hoa lan phát triển rễ rất nhanh. Cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn cho nước gạo này vào đây. Đậy lại và để ở nơi mát. Sau 10 giờ, khi một cây hoa lan đã bị khô héo và hư rễ, với những cây hoa lan này các bạn cần phải ngưng tưới nước. Tất cả những rễ này đều đã bị hư và đã bị khô. Các bạn hãy cắt bỏ phần này. Và phần này chúng ta không sử dụng được. Cắt bỏ tất cả những rễ khô. Khi phục hồi hoa lan, các bạn cần phải rửa cho sạch để vi khuẩn và nấm không phát triển và giúp cho hoa lan được phục hồi nhanh và dễ dàng hơn. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch. Hãy làm sạch bụi bẩn trên những chiếc lá này. Khi những chiếc lá được sạch, cây cũng sẽ phục hồi rất nhanh và dễ dàng hơn. Sau 10 giờ, các bạn sẽ lọc lấy nước này. Sau đó các bạn sử dụng nước này lau các chiếc lá. Nó sẽ bổ sung những dưỡng chất đầy đủ qua lá, giúp những chiếc lá hoa lan được phục hồi nhanh và dễ dàng hơn.
bạn cho nước này vào đây. Và hãy để phần gốc hoa lan trong nước này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho rễ mới sử dụng phần nước còn lại này. Các bạn sẽ chăm sóc cho những cây hoa lan sau khi đã phục hồi thì lá sẽ luôn xanh tốt. Cây sẽ không bị các loại côn trùng phát triển được rất nhanh. Nó sẽ giúp cho rễ phát triển rất khỏe mạnh. Các bạn tưới vào chất trồng sẽ khuyến khích các vi sinh vật có lợi phát triển nhanh hơn và bộ rễ của hoa lan sẽ luôn được khỏe mạnh. Các bạn để như thế này trong 25 phút. Sau đó các bạn lấy ra và hãy đặt những cây hoa lan này ở nơi có ánh sáng trong ngày. Cây sẽ phát triển được xanh tốt, khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn cũng lấy cây hoa lan này ra. Các bạn sẽ để ở nơi mát một ngày. Sau một ngày, khi những chiếc rễ này đã được khô lại, các bạn sẽ rất yên tâm để rễ sẽ được phục hồi nhanh hơn. Hãy dùng những ly nhựa thật sạch, đặt tất cả những chiếc rễ vào như thế này. Sau đó cho nước vào. Nước chỉ vừa chạm vào những chiếc rễ này, không chạm vào gốc của cây. Các bạn kiểm tra để cắt bỏ rễ hư, và nếu nước bị bẩn hãy thay bằng nước khác. Đặt cây ở những nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Dùng nước để phun sương hỗ trợ giữ ẩm cho lá. Các bạn nên áp dụng 3 ngày một lần để giúp cho những chiếc lá này không bị héo rũ khi phục hồi. Với cách làm đơn giản này, hoa lan sẽ được phục hồi rất nhanh và khỏe mạnh. Rễ sẽ phát triển được rất tốt. Sau khoảng thời gian 2 tháng, rễ đã được phục hồi rất nhiều. Đến giai đoạn này, các bạn vẫn phải thường xuyên kiểm tra, cắt bỏ những rễ hư. Một phương pháp đơn giản để phục hồi rễ khỏe cho hoa lan. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và lựa chọn những cách làm nào phù hợp nhất. Các bạn có thể chờ cho những chiếc rễ này dài, phát triển được tốt hơn. Sau đó chúng ta sẽ trồng lại cây, giúp cây phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Các bạn hãy bỏ nước này đi và chúng ta sẽ thay bằng nước khác. Chỉ bao nhiêu đây nước là đủ. Với cách làm đơn giản này, hoa lan khi trồng lại sẽ phát triển được rất nhanh, rễ phát triển được khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.
Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng muốn chăm sóc được hoa lan, luôn có được rất nhiều hoa, cây luôn xanh tốt, có được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Có một cách chăm sóc hoa lan rất đơn giản. Nó sẽ giúp cho cây luôn có được những cành hoa mới. Bằng loại phân bón mới này, các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan luôn phát triển. Nó sẽ luôn xanh tốt, có rất nhiều rễ khỏe. Chúng ta tiết kiệm và sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh. Với cách làm đơn giản này, cành hoa hồi sinh nhiều hơn, hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ. Hoa giữ trên cành được lâu hơn và nở đẹp quanh năm. Các bạn hãy sử dụng một củ hành. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, rất tốt cho hoa lan phát triển và có được nhiều hoa. Hãy cho tất cả củ hành này vào lọ. Cho vào 500ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Để một cây hoa lan yếu có thể phát triển được rễ khỏe mạnh và luôn được xanh tốt như thế này, thì trước khi bón phân, các bạn cần phải tưới nước cho cây. Và điều này sẽ giúp cho cây trao đổi chất, phát triển dễ dàng. Rễ sẽ được hồi sinh tốt hơn. Giúp cây dễ dàng hấp thụ phân bón. Và để trong 25 phút. Nếu không làm cách này thì những loại phân bón sẽ không có tác dụng. Dù trồng trên những loại chậu khác nhau, các bạn đều phải làm cách đơn giản này. Khi các bạn sử dụng cách làm này, sẽ giúp cho cây phát triển được xanh tốt, luôn được khỏe mạnh. Lá sẽ cứng cáp và cây sẽ không bị héo lá. Sau đó lấy ra. Và đây là cách để giúp cho những cây hoa lan được phát triển xanh và luôn được khỏe mạnh hơn. Những cây yếu sẽ có được rễ rất tốt. Khi làm cách này sẽ giúp loại bỏ các cặn muối trắng, làm sạch rễ và chất trồng, tạo điều kiện cho phân bón mới hấp thụ dễ hơn. Đây chính là nguyên nhân làm cho hoa lan không phát triển và không có hoa. Chất trồng rất bẩn.
Khi các bạn sử dụng cách làm này thì nó sẽ giúp cho phân bón mới được hấp thụ qua rễ rất nhanh. Và cũng là cách để giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển luôn có được những chiếc rễ rất tốt. Một cách rất đơn giản để chăm sóc hoa lan tại nhà. Sau khi nước đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 1 lít nước. Các bạn sử dụng thêm bột baking soda. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển. Và đây là chất rất dễ dàng tìm mua tại các siêu thị. Hãy dùng một thìa rất nhỏ như thế này. Phương pháp thứ nhất, hãy dùng nó để lau lá cho những cây hoa lan này. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để giúp cho cây luôn được xanh, luôn được khỏe. Và nên áp dụng cách làm này mỗi tuần 1 lần. Lá sẽ rất xanh. Hãy nhớ lau dưới mặt lá. Điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn được phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Hoa lan sẽ được xanh và khỏe hơn. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta luôn được xanh. Điều này sẽ thúc đẩy, giúp cho cây trao đổi chất rất dễ dàng. Những cây hoa lan của các bạn sẽ luôn được xanh và tốt hơn rất nhiều. Cách 2 là hãy dùng nó để tưới phun sương cho cây. Sau đó hãy phun trực tiếp cho cây vào buổi sáng, không áp dụng vào ban đêm, giúp cho hoa lan yếu và chậm phát triển được xanh, được khỏe mạnh hơn. Các loại côn trùng như nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Cây hồi sinh rễ rất tốt. Một trong những cách rất tuyệt vời để giúp cho cây hoa lan được phát triển và hồi sinh được rễ khỏe hơn. Và đến chiều thì những chiếc lá này sẽ khô lại. Cây sẽ luôn trao đổi chất và tốt hơn rất nhiều. Hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần 1 lần. Cây sẽ rất khỏe và bền vững hơn. Lá mới phát triển rất tốt.
Sau đó tưới vào gốc của cây. Có thể xen kẽ với những loại phân bón khác. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Và hãy để trong 20 phút. Phân bón hữu cơ luôn là nguồn dinh dưỡng để giúp cho cây bền vững, phát triển được nhanh hơn. Nó sẽ luôn xanh tốt và được khỏe mạnh hơn với loại dinh dưỡng này. Sau đó lấy ra và hãy để những cây hoa lan như thế này ở những nơi có ánh sáng. Nó giúp cho cây luôn được phát triển rất tốt. Những cây yếu vẫn hồi sinh được rễ khỏe mạnh. Và cách làm này sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh và rất tốt. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời. Hoa lan luôn được khỏe mạnh và được xanh tốt hơn với những cách làm rất dễ này. Và điều này cũng giúp cho cây hồi sinh và phát triển rễ rất tốt và rất khỏe. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và đây là loại dinh dưỡng hữu cơ mà rất dễ tìm tại nhà. Những cây rất yếu vẫn được phát triển rất tốt. Cây có rễ khỏe mạnh. Khi lá xanh, rễ phát triển tốt, nó sẽ giúp cho những cành hoa được hồi sinh dài, phát triển được khỏe mạnh hơn. Một trong những cách rất tuyệt vời để giúp cho hoa lan được phát triển dù là những cành hoa. Cây rất khỏe. Những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển tốt. Và nó giúp cho hoa giữ trên cành phát triển được tốt hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những phụ đề mà mình đã có chia sẻ. Và đây là loại dinh dưỡng rất tốt cho hoa lan được hồi sinh. Hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công